Chúng ta đang nói về một lệnh cấm rất thú vị tại nước Đức liên quan đến hệ thống đường cao tốc liên bang của họ. Autobahn, hệ thống đường cao tốc liên bang của Đức, không chỉ là một mạng lưới giao thông mà còn là một biểu tượng văn hóa, kỹ thuật và tự do của người Đức. Hệ thống này kết nối những thành phố lớn của nước Đức, những trung tâm kinh tế và thậm chí cả những khu vực nông thôn của Đức. Nó được khởi công từ năm 1932 dưới thời của Đức Quốc xã. Từ rất lâu rồi thì người Đức đã có tư duy vượt trội. Nó ban đầu mang mục đích quân sự, nhưng sau Thế chiến, nó lại trở thành xương sống của nền kinh tế nước Đức hiện đại. Điều làm Autobahn trở nên đặc biệt trong mắt thế giới là việc khoảng 70% chiều dài của nó không hề có giới hạn tốc độ. Nhưng đằng sau vẻ hào nhoáng của tốc độ là một hệ thống quy định nghiêm ngặt, trong đó việc để xe hết xăng được xem là một hành vi không thể chấp nhận được. Vậy tại sao một việc tưởng chừng như nhỏ nhặt kiểu như hết xăng lại trở thành vấn đề lớn trên đường cao tốc? Việc để xe hết xăng trên Autobahn không chỉ là một sai lầm cá nhân mà còn bị coi là hành vi gây nguy hiểm cho giao thông. Và theo luật giao thông của Đức, tài xế có trách nhiệm đảm bảo xe của mình luôn ở trạng thái hoạt động tốt, bao gồm việc có đủ nhiên liệu để hoàn thành hành trình mà không gây ra gián đoạn. Nếu xe của bạn dừng lại trên cao tốc vì hết xăng, bạn có thể đối mặt với mức án phạt từ 30 cho đến 70 euro, tương ứng với khoảng từ 900.000 cho đến khoảng hơn 2 triệu tiền Việt, tùy thuộc vào mức độ nguy hiểm và hành vi mà bạn gây ra. Nhưng mà tiền phạt thì chỉ là một phần của câu chuyện. Khi một chiếc xe dừng đột ngột ở trên cao tốc, nơi các phương tiện thường di chuyển với tốc độ rất cao, nguy cơ tai nạn sẽ là rất lớn. Bạn đang lái một chiếc xe tải hoặc là một chiếc xe lao với tốc độ cả 200 km/h, phía trước đột nhiên xuất hiện một chiếc xe đứng im về hết xăng. Chuyện gì sẽ xảy ra? Khoảng cách phản ứng ở tốc độ này là cực kỳ ngắn và chỉ cần một chút bất cẩn, hậu quả có thể là thảm họa. Hơn nữa, Autobahn được thiết kế để đảm bảo dòng chảy giao thông liên tục, hỗ trợ vận chuyển hàng hóa, con người, thậm chí là các hoạt động quân sự trong trường hợp khẩn cấp. Một chiếc xe chết máy giữa đường có thể gây ùn tắc, làm gián đoạn toàn bộ hệ thống. Một lý do khác khiến việc hết xăng trở thành vấn đề nghiêm trọng là khoảng cách giữa những trạm xăng trên Autobahn. Không giống như các hệ thống đường cao tốc ở nhiều quốc gia khác, nơi trạm xăng xuất hiện dày đặc. Các trạm xăng trên Autobahn thường cách nhau từ 40 cho đến 60 cây, đôi khi là dài hơn. Nếu tài xế không tính toán kỹ lượng nhiên liệu cần thiết, họ có thể rơi vào tình huống tiến thoái lưỡng nan giữa làn ranh của sự sống và cái chết, hay ít nhất là sự xấu hổ và sự tốn kém. Hãy hình dung bạn đang lái xe trên một đoạn đường Autobahn ở vùng nông thôn Bavaria, xung quanh chỉ có những cánh đồng và rừng cây, và kim xăng bắt đầu chạm vạch đỏ. Trạm xăng gần nhất có thể cách đó hàng chục km và bạn chỉ còn vài lít xăng ở trong bình. Đây chính là lúc bạn nhận ra rằng sự chuẩn bị kỹ lưỡng là yếu tố sống còn trên Autobahn. Tinh thần kỷ luật của người Đức cũng đóng vai trò quan trọng trong việc giải thích tại sao hết xăng bị xem là hành vi thiếu trách nhiệm. Người Đức thì luôn nổi tiếng với sự chính xác và chuẩn mực trong mọi khía cạnh của cuộc sống, từ cách họ xếp hàng ở siêu thị đến cách họ vận hành hệ thống giao thông. Việc để cho xe hết xăng trên Autobahn không chỉ cho thấy sự thiếu chuẩn bị của tài xế mà còn đi ngược với văn hóa lái xe an toàn và hiệu quả của nước Đức. Để hiểu rõ tại sao nó có thể vận hành hiệu quả với những quy định nghiêm ngặt như vậy, chúng ta cần nhìn vào hệ thống này được quản lý, được xây dựng như thế nào. Autobahn không chỉ là một con đường mà là một kỳ quan kỹ thuật. Mỗi 1,6 km đường Autobahn sẽ tiêu tốn hơn 1 triệu đô để xây dựng và bảo trì, với mặt đường được làm từ bê tông không đông đặc, đảm bảo độ bền và khả năng chịu lực vượt trội. Đội ngũ nhân viên bảo trì làm việc không ngừng nghỉ, kiểm tra từng cm đường để đảm bảo không có vết nứt, lồi lõm hay bất kỳ nguy hiểm nào có thể gây ra mất an toàn. Hệ thống camera và radar hiện đại được lắp đặt dọc Autobahn, cung cấp thông tin thời gian thực về thời tiết, tình trạng đường xá, lưu lượng giao thông. Nếu bạn dừng xe vì hết xăng, camera sẽ nhanh chóng phát hiện và bạn có thể nhận được vé phạt trước khi kịp gọi cứu hộ. Hơn nữa, các tài xế ở Đức được đào tạo qua một chương trình khắc nghiệt để đảm bảo họ có đủ kỹ năng xử lý ở tình huống tốc độ cao, giữ khoảng cách an toàn, ít nhất bằng một nửa tốc độ xe tính bằng mét và luôn chuẩn bị kỹ lưỡng trước mỗi chuyến đi. Một sự thật thú vị về Autobahn là trong chiến tranh lạnh, một số đoạn của nó được thiết kế để làm đường băng khẩn cấp. Nếu các sân bay bị tấn công, máy bay quân sự có thể cất cánh và hạ cánh ngay trên hệ thống Autobahn. Điều này giải thích tại sao mặt đường được xây dựng chắc chắn đến mức nó có thể chịu được trọng lượng của máy bay chiến đấu như là F-16. Thật khó tin rằng một con đường mà bạn lái xe hàng ngày lại có thể chuyển thành đường băng trong tích tắc. Tuy nhiên, điều này cũng đặt ra yêu cầu cao hơn về việc giữ cho hệ thống này luôn thông thoáng và không có bất kỳ trở ngại nào, bao gồm cả những chiếc xe hết xăng. Một trong những lý do nữa khiến Autobahn trở thành huyền thoại chính là chính sách không giới hạn tốc độ trên phần lớn chiều dài của nó. Nhưng đừng hiểu lầm rằng hệ thống này là nơi vô pháp vô thiên.
Tốc độ khuyến cáo dao động từ 65 cho đến 160 km/h và chỉ ở những đoạn đường không có điểm hợp nhất, phân nhánh hay khu vực đông dân cư mới được phép thả tốc độ. Chính sách này tồn tại nhờ sự kết hợp của nhiều yếu tố. Yếu tố đầu tiên là ngành công nghiệp ô tô của Đức, với những cái tên như là BMW, Mercedes, Porsche và Audi đã biến Autobahn trở thành một sân khấu để phô diễn công nghệ xe hơi tiên tiến của họ. Những chiếc xe có khả năng đạt vận tốc lên đến 200-300 km/h không chỉ là niềm tự hào mà còn là công cụ quảng bá thương hiệu giúp các hãng xe Đức thống trị thị trường toàn cầu. Tiếp nữa là văn hóa lái xe an toàn của Đức, đừng tưởng cho họ chạy nhanh là họ sẽ chạy ẩu. Văn hóa này được củng cố bởi đào tạo rất nghiêm ngặt và ý thức cao giúp giảm thiểu tai nạn trên Autobahn. Thống kê cho thấy chỉ khoảng 10% tai nạn giao thông ở Đức xảy ra trên Autobahn, thấp hơn nhiều so với các hệ thống đường cao tốc khác trên thế giới. Và cuối cùng, chính sách không giới hạn tốc độ còn là biểu tượng của tự do cá nhân, rất phương Tây, một giá trị mà người Đức coi trọng. Dù đã có nhiều tranh cãi về việc áp đặt giới hạn tốc độ để bảo vệ môi trường, thì Quốc hội Đức đã nhiều lần bác bỏ đề xuất này, gần nhất là năm 2022. Và giới hạn tốc độ ở đây là để bảo vệ môi trường chứ không phải là một vì lý do nào khác. Tuy nhiên, Autobahn cũng không tránh khỏi những khoảnh khắc kinh hoàng. Một ví dụ điển hình là vụ tai nạn liên hoàn vào năm 2009. 259 chiếc xe, 259 chiếc xe, bạn không hề nghe nhầm. Nó đã đâm vào nhau trên một đoạn Autobahn ở miền Bắc nước Đức. Nguyên nhân bắt nguồn từ một cơn mưa lớn khiến đường trơn trượt, kết hợp với tốc độ cao và sự thiếu tập trung của một số tài xế. Vụ tai nạn này khiến 340 nhân viên cứu hộ phải làm việc liên tục để dọn dẹp hiện trường với chi phí lên đến 1,5 triệu euro. May mắn thay là không có thương vong nghiêm trọng, nhưng hình ảnh hàng trăm chiếc xe chồng chất trên đường đã trở thành một lời cảnh báo về sự nguy hiểm của Autobahn nếu tài xế không tuân theo quy định. Những sự cố như thế này càng củng cố lý do tại sao việc để xe hết xăng bị xem là hành vi không thể chấp nhận được, vì nó có thể trở thành giọt nước tràn ly dẫn đến thảm họa. Nếu bạn không may để xe hết xăng trên Autobahn, hậu quả không chỉ dừng lại ở mức phạt tiền. Ngoài phạt 30 đến 70 euro, bạn sẽ phải gọi xe cứu hộ với chi phí dao động từ 100 đến 300 euro tùy thuộc vào khoảng cách và thời gian. Chưa kể, bạn sẽ phải chịu đựng sự bất tiện và có thể là sự xấu hổ khi đứng bên lề đường nhìn những chiếc xe khác lao qua với tốc độ chóng mặt. Nhưng cũng đừng quá lo, hệ thống biển báo thông minh trên Autobahn sẽ cung cấp thông tin về trạm xăng gần nhất nên hãy chú ý mà quan sát. Ngày nay, Autobahn là một trong những trung tâm tranh cãi về môi trường. Với tốc độ cao và lượng xe cộ khổng lồ, nó đóng góp không nhỏ vào lượng khí thải CO2. Đảng Xanh ở Đức đã đề xuất áp đặt giới hạn tốc độ và thậm chí lắp đặt các tấm pin mặt trời dọc Autobahn để giảm tác động môi trường. Một số ý tưởng táo bạo hơn bao gồm xây thêm làn đường cho xe đạp, nhưng chúng thường vấp phải sự phản đối từ những người yêu thích tốc độ và yêu thích ngành công nghiệp ô tô. Họ cho rằng đây không chỉ là một con đường mà là biểu tượng của sự tự do và công nghệ Đức. Dù vậy, áp lực từ những tổ chức môi trường ngày càng tăng khiến tương lai của Autobahn đã trở thành một chủ đề được tranh luận rất sôi nổi. Một sự thật thú vị khác về Autobahn là nó hoàn toàn miễn phí. Không có trạm thu phí nào trên Autobahn, một điều hiếm thấy trên các hệ thống đường cao tốc lớn trên thế giới. Chi phí bảo trì khổng lồ, gấp 5 lần so với đường cao tốc thông thường, sẽ được lấy từ thuế xăng dầu với các loại thuế khác mà tài xế đã đóng nữa. Điều này có nghĩa là mỗi lần bạn đổ xăng ở Đức, bạn đang gián tiếp trả phí để giữ cho Autobahn hoạt động trơn tru. Đây là một cách tiếp cận thông minh giúp đảm bảo rằng mọi tài xế đều có thể sử dụng Autobahn mà không phải lo lắng về chi phí trực tiếp, đồng thời khuyến khích họ duy trì ý thức trách nhiệm, bao gồm việc không để xe hết xăng. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.